Bạn có từng nghĩ robot sẽ tham chiến, thay thế con người trên chiến trường? Công ty Fortera vừa triển khai hơn 100 xe tự hành AI vào các vùng xung đột Ukraine. Lần đầu công nghệ Mỹ chính thức ra trận, đánh dấu cột mốc lịch sử. Những ATV này tự động điều khiển hoàn toàn, không cần con người can thiệp. Chúng hứa hẹn thay đổi cách tác chiến. Một kỷ nguyên mới cho quân sự. Tác động chiến lược, hiệu quả thực sự sẽ như thế nào đây? Sự kiện này thổi bùng tranh luận về đạo đức, tương lai vũ khí tự động. AI định đoạt sinh mạng. Kiểm soát chúng ra sao? Thách thức lớn. Xe tự hành AI tham chiến Ukraine là bước ngoặt lịch sử cho quân sự thế giới. Bạn nghĩ sao? Chia sẻ và theo dõi kênh để cập nhật tin công nghệ nóng hổi nhé!